là 19 giờ của ngày thứ ba, ngày 3 ngày thứ ba ngày 3. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn ở khung ngày thì nó lại là đóng nến luôn, xong hoàn thành cái nến của ngày luôn, thấy không? Đấy. Rồi, hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình nói về vấn đề backtest ha. Backtest ở đây thì chúng ta có nghĩa là chúng ta nhìn lại dữ liệu quá khứ và chúng ta trace theo gọi là trace demo, hoặc là chúng ta trace theo khung thời gian không có thật, những dữ liệu của quá khứ. Thì trading view thì nó có, nếu mà ai nâng cấp tài khoản lên tài khoản trả tiền rồi thì nó sẽ có cái nút replay ở đây ha, thì chúng ta sẽ replay lại để xem quá khứ. Tuy nhiên là mình muốn nói ở đây thì có thể là ai cũng biết nhiều về backtest rồi. Tuy nhiên có một cái mà nhiều người không để ý, đó là khi mà backtest chúng ta hay bị một cái gọi là quên đi nhìn vào cái tin tức của thị trường. Chúng ta cứ nhìn nến thôi, chúng ta quên đi là có những cái yếu tố khác mà chúng ta không để ý được. Và ngoài ra khi backtest chúng ta sẽ mất vài dữ liệu khi chúng ta nhìn ở những dữ liệu khung lớn. Nói ví dụ ở đây là chúng ta sẽ nhìn ở một khung giờ thôi và chúng ta sẽ bị loãng phương pháp luôn. Thông thường chúng ta trade chúng ta sẽ hay nhìn vào 2 đến 3 khung thời gian. Ví dụ như là khung ngày, khung H4 và H1. Có người là chơi H4 ngày và day vào tuần. Đấy. Thì khi mà chúng ta trade, ví dụ như là nói ví dụ như ở đây ha, chúng ta đang thấy là nó đang đâu đó thấy là ở đây đi, mình đang thấy ở đây là 19 giờ của ngày thứ ba, ngày thứ ba ngày 3. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn ở khung ngày thì nó lại là đóng nến luôn, xong hoàn thành cái nến của ngày luôn, thấy không? Đấy, chúng ta sẽ khó trong việc backtest, đúng không? Ta nhìn nó khó đánh giá được. Đấy, ta nhìn khung không đánh giá được cái phương pháp của mình. Rồi một cái điểm nữa là khi backtest chúng ta sẽ không thấy được những cái tin tức nó phản ánh với giá, hoặc là giá phản ánh với tin tức. Mình nói ví dụ ở đây như cái chỗ này nến đóng rất là mạnh nè, cái này là nến của lúc vào phiên Mỹ. Rồi khi nó sẽ có những tin tức nó vào thị trường làm cho giá đi như thế này, và chúng ta backtest chúng ta sẽ quên đi, chúng ta cứ phân tích biểu đồ cái kiểu, chúng ta đã quên đi là tin tức nó ra thì những cái chỉ báo hay là những cái khung thời gian, hoặc những cái phương pháp nó sẽ bị bẻ cong rất là nhiều và sẽ có sai sót rất là nhiều luôn các bạn. Mình nói ví dụ ở đây ha, như cái đoạn này nếu mà ai nhìn ra xanh sẽ nói vẽ đây là một cái dùng kháng cự hỗ trợ, nhưng mà khi vào cái khung đây đóng nến, đây là đóng vào phiên Âu, phiên Mỹ nè, và có những cái đóng nến như thế này, và trong những cái phiên quan trọng thì đồng nghĩa việc là giá không có giữ được, là nó sẽ rớt luôn. Vì vậy là trade khung thời gian thật nó có chúng ta có nhiều trải nghiệm thú vị hơn là chúng ta chỉ suốt ngày backtest. Tuy nhiên thì mình nói đây là chúng ta cũng nên là backtest trong vòng vài ngày thôi, đừng có lạm vào backtest nhiều quá, bởi vì ngồi backtest nhiều chúng ta sẽ bị loạn phương pháp và chúng ta sẽ quên đi là chúng ta sẽ phải nhìn những khung ngày, khung tuần, bởi vì thứ Hai, thứ Sáu là những cái ngày cũng khá là nhạy cảm. Vì vậy là chúng ta cứ vào lệnh mà nhắm cứ vào liên tục như vậy thì nó cũng rất là nguy hiểm, và nó sẽ cho chúng ta nó sẽ không cho chúng ta một cái kinh nghiệm nào thực chiến hết đó các bạn. Nó rất là dở, là backtest nó chỉ giúp chúng ta ôn phương pháp thôi, nhưng mà thật sự ra là phương pháp nó chỉ chiếm khoảng là 30 đến 40% cái chiến thắng trên thị trường này thôi. Nó còn dựa vào cái khoảng thời gian, một cái tuần nào đó hoặc cái tháng nào đó là cái phương pháp sẽ đúng, và có những lúc sẽ không đúng, và có những lúc là nó sẽ có những cái tin tức nó ra. Như các bạn thấy ở đây là nếu chúng ta nhìn vào backtest sẽ không thấy những cái tin tức gì nó biểu thị trên đây hết, nên là mình sẽ rất là khó phán đoán các bạn, rất là khó luôn để biết được là tại sao là giá là đi mạnh như vậy. Chúng ta cứ nghĩ là chắc nó về vùng cái cường hỗ trợ hay gì đó, nhưng thật sự ra là khi mà nó có giá đi mạnh, giá mà đi như cái này các bạn thấy không, vào khuyên Mỹ nè là nó đi rất là mạnh nè,
Thì thường phiên Mỹ nó sẽ có những tin tức rất là quan trọng và nó đẩy giá đi rất là nhanh. Các bạn thấy ở đây là giá đi một mạch rất là dài rồi, nhưng mà vào phiên Mỹ các ta sao không phải đến đóng như thế này. Có nhiều người nói có người nói ở đây chắc là kháng cự hỗ trợ, nhưng mà các bạn thấy không, nó sao lắc sao lơ như vậy thì tìm sao mà tìm. Bây giờ tìm ở đâu bây giờ? Bút ở đây à? Đấy, thấy chưa? Nhưng mà nó lại nằm trên đây, nó đi lên rồi, xong tới đây nó lại xuống nữa. Các bạn thấy không? Đấy, nó có những cái hạn chế khi backtest rất là nhiều và chúng ta sẽ không thể nào biết trước được nó đi ha. Bạn thấy không, nó đi một cái đoạn đường rất là dài, xong nó đảo chiều luôn. Nếu mà nó phân kỳ mình bảo đảm luôn, những vùng này nè phân kỳ, có phân kỳ luôn các bạn, phân kỳ RSI gì đó, phân kỳ tele đây nè, phân kỳ rất là nhiều lần và sau đó nó mới xuống. Đấy, nên nó là backtest lâu sẽ làm cho chúng ta bị loạn và chúng ta sẽ không có một cái cảm nhận về thị trường, cũng như là không có gọi là kết hợp nhiều cái yếu tố. Thứ nhất là tin tức nè, thứ hai là cái khoảng thời gian trade. Chúng ta nhìn như vậy, chúng ta vào là liên tục như vậy rất là nguy hiểm, mà chúng ta quên đi nhìn lại những khung tuần, khung ngày nó đang biểu thị như thế nào, giá có đang đi theo một cái hướng không, hay là nó đang đi vô hướng, rất là khó ha. Đó, như các bạn thấy những cái chỗ này là giá đang đi vô hướng nè, không có hướng gì hết đó. Và nếu mà ai trade những con H1, H1, H4 á, thì nó sẽ lên xuống dọc chiều rất là nhiều, và nó sẽ có những cái gọi là quét con mắt xuống các bạn. Đây các bạn thấy đây, vào đâu cũng chết các bạn. Nói ví dụ như vào ở đây H1 vào ở đây, nếu mà nhìn chung số đó xa thì vẫn ăn đúng không, nhưng mà đây nó lại hình chúng ta xong là lên thì rất là khó chịu. Ở đây cũng vậy, nhìn chung dài hạn thì vẫn tăng thôi đúng không, nhưng mà nó lại xuống đây hình một cái rồi nó mới lên. Thậm chí các bạn đặt stop loss ở đây đi nữa nó cũng vẫn hình xuống tới tận đây, stop loss rất là xa luôn. Đấy, thì những cái lúc như thế này là cực kỳ khó chịu, mà chay mà đặt stop loss xa quá thì thường gọi là chay gì nữa, và rất là khó khăn trong cái giai đoạn này. Vì vậy khi mà đứng góc nhìn thị trường nó thấy nó vào những cái giai đoạn này rồi thì tốt nhất là không nên trade, không nên trade. Ví dụ như cái đoạn này là nên trade ha, đang đi rất là ok. Đó, khung ngày đây đoạn này mình có thể là mình xe luôn đâu đó, ví dụ đi, ví dụ thôi ha, ví dụ thôi, mình ví dụ như vậy. Đấy, nó hình xuống rồi đi xuống hết các bạn, hay mình đặt số đó hơi ngắn đúng không. Đó. Thì vẫn có được 1-2 giờ chưa. Thì các bạn thấy ở đây là cái này nãy mình vào chưa vào sớm nè, mình phải đợi nó về 20 mình nó vào. Đấy thì đây là cái như mình nói video trước là đây và khung ngày và khung tuần nó hợp lưu với nhau, có nghĩa là hợp lưu là khung tuần nó đường chính thấp hơn đường 21 và khung ngày đường chính cũng thấp hơn đường 21. Thì đây là một cái điểm một cái khoảng thời gian rất là đẹp để vào sell và bán xuống nha. Còn những cái chỗ khác là rất là khó chịu. Đấy, thì mình muốn nói sơ với các bạn về cái backtest thôi. Quan điểm của mình là các bạn nên backtest trong vòng 1 đến 2 tuần để kiểm nghiệm phương pháp thôi. Sau đó là phải thực chiến, chứ cứ đánh backtest là rất là dễ bị dính đạn các bạn. Cái tuần này sao này bị gì ta? Những năm chà, nhìn biểu đồ tuần hay ha. Tới các bạn thấy ở những cái lúc này là những năm 80 mấy nè, nó đi rất là giống như không có thanh khoản vậy ha. Trên những năm mà 80 mấy rồi bắt đầu có thanh khoản từ từ. Thú vị rồi. Rồi thì ý mình nói đây là các bạn nên backtest ít thôi và chuyển sang trade demo theo khung thời gian thật luôn. Xong rồi demo rồi mà khi mà tài khoản demo có lợi nhuận rồi chúng ta sẽ chuyển sang là đánh thật. Và đánh thật thì đánh khoảng 5 đến 10 đô một lệnh vào, thì nó sẽ giúp các bạn học nhanh hơn, chứ đừng có lạm dụng backtest quá nhiều. Mình thấy có một số bạn rất là lạm dụng backtest, cứ ngồi lui quá khứ rồi lại là sổ chạc, cứ sổ chạc cho nó chạy rồi vào lệnh bảo đảm luôn các bạn sẽ không học được gì hết từ cái backtest này.
thậm chí cho dù phương pháp bạn thậm chí là cho dù cái phương pháp của bạn nó có hay hoặc là mạnh đi nữa mà chúng ta không kết hợp được những cái nhìn đa khung và kết hợp với tin tức á, vào khoảng thời gian á, và chưa kể là cái tâm lý, thì khi mà các bạn đánh mà backtest á, thì các bạn hay thấy kết quả nhanh trong vòng 1 đến 2 cái nến, hoặc là trong vòng 5 phút các bạn ngồi là bạn thấy được kết quả của lệnh của bạn rồi. Nhưng mà khi các bạn chơi thực tế thì mất cả 1 ngày 2 ngày, thì cái khoảng thời gian mà gồng lệnh 1 đến 2 ngày đó là có rất là nhiều cảm xúc trong đó, lúc tăng lúc giảm, lúc lời lúc lỗ, lúc gồng lỗ, gần tới lúc mà đạt stop loss xong rồi lại quay đầu, rồi TB gần tới TB thì lại quay đầu, hoặc là TB xong rồi là giá đi một mạch nữa. Vì vậy là nó có rất là nhiều cái cảm xúc trong cái việc mà chơi thực. Còn chơi demo á, nói dụ đây cứ đặt một cái lệnh đây xong cái ngồi nét trong vòng có 50 phút là biết kết quả của cái lệnh rồi. Nhưng mà các bạn biết là để hoàn thành cái lệnh của mình đang vào nó cần mất rất là nhiều thời gian, mất đôi khi là mất cả 1-2 tuần, sau đó là gồng lệnh tới 1-2 ngày đến 1 tuần mình mới TB được. Thì đó là trong những khoảng thời gian rất là khó khăn cho những người mà đang vào lệnh, đang đợi lệnh đi vào, hoặc là đang gồng lệnh. Đấy, nó sẽ luyện cho các bạn một cái bản lĩnh ở thị trường hơn là cái việc mà ngồi cứ nét như thế này ha. Mặc dù nó là an toàn vốn nhưng thực sự ra chả cái an toàn, các bạn đang mất thời gian với nó nhiều hơn, và cái việc mà mất nhiều thời gian làm cho các bạn bị nản hơn. Và có nhiều người sẽ bị một cái gọi là tôi luyện cả năm trời chơi hoặc là học vài năm rồi mà không kiếm được tiền, thì cảm thấy là bị bất lực. Mặc dù không mất tiền nhưng mà các bạn mất thời gian cũng là quý báu, cũng là tiền bạc thôi chứ không có phải là gì hết các bạn. Nên là cố gắng là backtest trong vòng 1 đến 2 tuần bằng cái replay này thôi, còn sau đó là phải chuyển qua demo liền và đánh theo khung thời gian thật luôn. Nó sẽ có nhiều cái cảm xúc cho các bạn hơn rất là nhiều. Và các bạn kết hợp với nhìn tin tức, các bạn biết là các bạn sẽ thấy được là có những cái ngày tin tức như vậy thì giá sẽ đi như thế nào, để các bạn có những cái trải nghiệm thú vị hơn về thị trường này. Đây là những chia sẻ của mình về cái việc mà backtest. Và hiện tại là đang Black Friday của thế giới nên là TradingView nó đang giảm giá đó, thì các bạn có thể mua cái tài khoản rồi hoặc là nâng cấp tài khoản của mình lên thì giá nó rẻ, không phải nó giảm khoảng 70% gì đó, thì mua cũng khá là hay, nó rẻ. Cái mùa này thông thường từ khoảng tháng 11 đến tháng 12 là nó sẽ giảm giá mạnh các bạn, thì chúng ta nên mua một tài khoản rồi để dùng cho biết, rồi sau đó thì nếu mà mình cảm thấy không cần nữa thì thôi. Ok, xin chào các bạn.